2025 dương lịch nhằm ngày 9 tháng 9 2025 âm lịch. Địa điểm ấp Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Trinh, thành phố Cần Thơ. Cách trường tiểu học Vĩnh Bình 1 chỉ 200m. Ưu đãi đặc biệt nhân dịp khai trương: đo huyết áp miễn phí, thử tiểu đường miễn phí, 100 phần quà miễn phí, không mua hàng vẫn có quà mang về. Ngoài ra, với hóa đơn 200.000 đồng, quý khách hàng sẽ được nhận ngay một bộ vắt cam cao cấp, tặng thêm 50 liều sữa dung cho bé, cùng nhiều chương trình khuyến mại quà tặng hấp dẫn khác đang chờ đón quý khách hàng. Hãy đến với quầy thuốc Đinh Hoàng Phúc, nơi chăm sóc sức khỏe uy tín, tận tâm vì cộng đồng. Xin trân trọng kính mời.